Các bạn đang theo dõi chuỗi video quá trình thực tế của một bé cún từ khi mới về nhà cho tới khi vệ sinh đúng chỗ và học 5 bài cơ bản theo phương pháp của Boss Dog. Bên cạnh đó, các mẹo về huấn luyện và chăm sóc cũng được Boss Dog chia sẻ trong các video này. Hãy cùng theo dõi và áp dụng cho bé cún nhà bạn nha. Ngày đầu tiên, nhân vật chính của chúng ta được đưa về nhà vào lúc khoảng hơn 6 giờ tối. Và mình biết rất nhiều bạn mới lần đầu nuôi cún sẽ có rất nhiều lo lắng. Không biết nên cho bé cún ăn gì đây? Nên chơi với bé cún làm sao cho bé cún bớt sợ? Làm sao để thân với bé cún nhiều hơn? Bây giờ sẽ huấn luyện cho bé cún bài gì đầu tiên đây? Rất là nhiều câu hỏi. Nhưng thật ra, cái điều mà các bạn cần làm với bé cún đó là chẳng làm gì hết. Vì mọi hành động của bạn đối với bé cún trong một tuần đầu tiên có ảnh hưởng rất lớn tới cái thói quen sinh hoạt của bé cún sau này. Bạn hãy để cho bé cún ở trong một cái lồng riêng, nơi có ít người qua lại và để sẵn nước cho bé cún. Việc làm này sẽ giúp cho bé cún học cách tự lập ở riêng một mình, không có kêu sủa nhiều. Và ngoài ra, đây cũng là bước đầu tiên để chúng ta tập cho bé cún đi vệ sinh đúng chỗ, đó là tập nhịn và sinh hoạt theo giờ. Bạn cứ yên tâm rằng bé cún lúc đầu còn lạ môi trường mới, lạ người mới nên là sẽ chưa có kêu sủa nhiều. Bé cún của bạn sẽ bắt đầu kêu sủa khi thân hơn với một ai đó trong nhà. Đây là một tập tính bầy đàn của loài chó. Bé cún lúc đó sẽ kêu sủa rất lớn và dai dẳng để gọi bạn, tức là bé cún coi bạn là bầy đàn đó. Nói tiếp về vấn đề ăn uống của bé cún thì bé cún mới đón về nhà, mới thay đổi môi trường, mới trải qua một quãng đường di chuyển nên là cái thể chất của bé cún chưa có ổn định. Nên bạn đừng có cho bé cún ăn gì hết, bé cún rất dễ bị ói ra hoặc là bị kích ứng dạ dày, có thể đi phân xấu. Các bạn nên chờ khoảng ít nhất 4 tiếng sau rồi sau đó mới cho bé cún ăn một chút xíu thôi, không cần ăn no. Ăn để test xem là cái đồ ăn mới của nhà bạn có phù hợp cho bé cún hay không. Và nếu được thì bạn cũng có thể mua một chiếc camera để có thể dễ dàng quan sát khi không có mặt tại đây cùng với bé cún. Và cũng để ghi lại quá trình chăm sóc cún trong 1-2 tuần đầu tiên, cũng là cái thời gian bảo hành cún từ bên bán cún cho bạn đó. Từ nãy tới giờ các bạn đang coi là vẫn đang quay bé cún đó, chứ không phải đứng cái hình đâu. Chỉ là bé cún mới về, cứ nằm đó ngơ ngác nhìn mọi thứ xung quanh. Còn mình cũng không có ở đây, mình đang đi pha nước cho bé cún. Giờ thì mình đã pha nước xong rồi đây, mình có bổ sung thêm một ít men tiêu hóa để cho bé cún mau ổn định cái bụng hơn. Lát nữa, khoảng 4 tiếng nữa thì mình sẽ cho bé cún ăn một chút xíu. Nhân tiện thì nếu như bạn nào cần về những cái sản phẩm như bình nước, rồi chuồng, rồi men tiêu hóa vân vân thì có thể nhắn cho Boss Dog để được tư vấn về cả sản phẩm và cũng như là cách nuôi dạy các bé cún nha. Rồi sau khi mà đã lắp bình nước cho bé cún thì cứ mặc kệ bé cún, đừng có đứng quan sát, đừng trò chuyện hay làm gì với bé cún, cứ làm lơ đi. Tất cả mọi người trong nhà, tất cả thú cưng trong nhà đều làm lơ bé cún mới để cho bé cún tự lập. Bạn nào từng coi một video của Boss Dog có tên là chó con mới về nhà kêu sủa liên tục thì sẽ biết các bước để làm lơ bé cún. Còn trong trường hợp này thì bé cún không có kêu nhiều nên là mình làm lơ luôn với cái khoảng cách xa. Và bé cún cũng sẽ kêu một chút như này. Nhưng mà chỉ có vài giây thôi, các bạn cứ làm lơ đi. Rất là dễ. Cái cảnh này là lúc sau mình cho hai đứa lớn ăn tối và mình phải đứng đó quan sát để nhắc hai đứa lớn rằng hãy làm lơ cái thành viên mới đi, đừng có xí xớn chạy lại hửi. Rồi kêu vài tiếng một hồi sau bé cún cũng sẽ im lặng thôi, các bạn chỉ cần kiên nhẫn vài giây thôi. Thì như vậy sẽ không có lo lắng vài tiếng đồng hồ trằn trọc suốt đêm vì tiếng chó sủa. Cứ kiên nhẫn vài giây thôi. Cái khúc này mình để nguyên cho các bạn coi là bé cún im lặng khá là lâu. Phải một lúc sau nữa bé cún mới sủa và chỉ sủa một vài giây thôi. Rồi xong như vậy là lại nằm xuống tiếp. Các bé cún đang thử mình đó. Nếu như các bạn chạy lại gần và quan sát hoặc là trò chuyện với bé cún sẽ được đà gọi nhiều hơn. Còn đây là bé cún mới gọi vài tiếng mà không có ai trả lời thì sau này bé cún cũng không có gọi nhiều nữa đâu. Phải những ngày sau, khi mà các bạn cho bé cún ăn nhiều hơn thì bé cún mới bắt đầu gọi bạn nhiều hơn và gọi vào đúng cái giờ ăn. Còn lại là bé cún sẽ nằm nghỉ khá là yên tĩnh. Đây là khoảng gần 4 tiếng sau, mình đang chuẩn bị ngâm đồ ăn cho bé cún.
ngâm mềm ra để bé cún dễ tiêu hóa hơn. Và chỉ cho ăn hạt thôi, không có ăn thịt cơm hay là pate xúc xích hay là vitamin phô mai gì hết. Đừng cho ăn quá nhiều thứ. Cún con về nhà ăn đúng một thứ duy nhất, hạt ngâm mềm ra, hạt đầy đủ dinh dưỡng và cân bằng. Và tất nhiên là loại hạt cần phải chất lượng một chút. Các bạn cứ nhắn cho Boss Dog để biết nên sử dụng loại hạt nào nha. Bé cún lúc này rất là đói rồi. Qua từ chiều cho tới gần tối đêm rồi mà vẫn chưa được ăn, nhưng mà mình phải chấp nhận. Bạn mà bưng cái đồ ăn tới ngay cái lúc mà bé cún đang kêu đó thì lần sau bé cún kêu cho bạn nhức tai nhức óc luôn đó. Giờ mình kiểm tra nước tiểu và phân của bé cún ở trong cái máng của cái chuồng này. Đây là cái lý do mà mình cần các bạn có một cái chuồng cho những bé cún mới ngày đầu về nhà. Mình sẽ sử dụng để tập, để kèm cho bé cún bớt kêu sủa, đi vệ sinh đúng chỗ. Thì đầu tiên là bé cún cần phải tập nhịn trước, và phải có chuồng thì mấy bé cún bắt đầu nhịn và sinh hoạt theo giờ được. Còn ngày đầu tiên là không phải cứ dí bé cún buộc hay là đi được đâu. Phân và nước tiểu như vậy là ok nha mọi người. Nếu các bạn muốn sạch hơn thì có thể lót một miếng tã xài một lần ở phía dưới. Việc vệ sinh như vậy thì khá là đơn giản phải không nào? Còn bây giờ là mình và bé cún đang chờ cho cái hạt ngâm nó mềm hơn. Và trong lúc chờ thì mình muốn chia sẻ rằng các bạn nuôi cún từ trước đến giờ có rất là nhiều cái câu hỏi thắc mắc, và cũng như là các bạn xài nhiều cái phương pháp và cái mẹo dân gian rồi trên mạng, nhưng mà rất tiếc đó là những cái phương pháp cũ rồi. Những cái đó nó đưa ra những kết quả cũ mà chúng ta không có mong muốn có. Ví dụ như là bé cún sẽ lao ra đường, hay là bé cún đi bậy khắp nhà, hay là phải đi ra dắt ra ngoài trời, ngoài công viên thì mới đi vệ sinh, hoặc là bé cún hay cắn tay, cắn chân, cắn xé đồ. Tất cả những phương pháp cũ tạo ra kết quả cũ. Nên là nếu như bạn nào mới nuôi cún mà có thể theo dõi những cái series video như vậy và làm theo giống như Boss Dog thì sẽ có được kết quả mới, đó là bé cún không có cắn tay, không cắn chân, không cắn xé đồ, rất nghe lời, hiểu biết các lệnh này kia, rồi đi vệ sinh đúng chỗ luôn. Hãy cố gắng làm theo đúng phương pháp và đừng có trộn lẫn những cái phương pháp dân gian vô nha. Bây giờ thì mình có hạt ngâm mềm hơn rồi. Thì cái bài học đầu tiên dành cho bạn và bé cún đó là cần bình tĩnh với đồ ăn hơn. Bài học đầu tiên luôn đó. Không phải cứ có đồ ăn là đút cho ăn đâu. Khi mà thấy đồ ăn, bé cún chắc chắn là sẽ nháo nhào lên, bắt đầu kêu sủa nhiều hơn, đòi. Mà đúng cái khoảnh khắc bé cún đang kêu khóc như vậy, bạn thấy thương quá, bạn đút đồ ăn cho bé cún ăn luôn, thì đó chính là một cái điều sai lầm lớn nhất của tất cả những người nuôi cún. Hành động mà đưa đồ ăn cho bé cún khi bé cún đang kêu khóc sủa sẽ khiến cho bé cún đòi dữ dội hơn vào những lần sau, kêu khóc dai dẳng hơn. Thậm chí là không phải giờ ăn mà bé cún muốn ăn, bé cún muốn đòi bất kỳ một cái gì khác, bé cún cũng sẽ kêu rất là dai dẳng. Mình sẽ để đồ ăn ở đây và không nói gì cả. Mình sẽ quan sát biểu hiện của bé cún để đánh giá về tính cách của bé cún trước đã. Biết là bé cún đang đói, nhưng chính vào những lúc như vậy là cái lúc tốt nhất để mình dạy bé cún. Rồi kêu chưa được nửa phút nữa là bé cún đã bất lực ngồi xuống chờ rồi. Mặt ngơ ngác như kiểu ủa bình thường ở chỗ cũ là mình kêu vài tiếng là có người hầu rồi, sao bữa nay kỳ vậy ta? Và cứ như vậy mình canh cái lúc mà bé cún ngồi nghỉ và chờ trong im lặng khoảng 10 giây thì mình lại đút cho bé cún ăn. Cứ duy trì trạng thái như vậy thì bé cún sẽ quen và hiểu ra rằng cứ yên lặng, bình tĩnh là sẽ có ăn thôi, không cần phải kêu gì hết. Lần sau có tới bữa ăn thì cứ bình tĩnh ngồi chờ, kêu sủa là không có gì xảy ra hết. Rồi bữa đầu thì mình thử thách cái cún một xíu xíu vậy thôi. Với lại cũng muộn rồi nên là mình sẽ cho bé cún ăn. Và bữa đầu thì cho ăn xíu xíu à, đừng có cho ăn no, vì qua đêm mình không biết là bé cún có bị ói hay là bị chớ ra không, nên là cho ăn xíu xíu để cầm bụng cho đỡ đói thôi. Về tính cách của bé cún thì qua hồi nãy thấy bé cún đòi, kêu sủa và cào khi mà thấy đồ ăn, thì mình đánh giá là bé cún cũng khá là bướng bỉnh và biết đòi hỏi. Tốc độ ăn của bé cún thì bạn thấy là pap ăn rất là nhanh, thì có xu hướng sẽ trở nên hung dữ khi mà thấy đồ ăn, sợ bị cướp đồ ăn sau này. Nên là cái việc mà dạy bé cún, huấn luyện bé cún trong khoảng 2 đến 3 tuần đầu rất là cẩn thận và rất là kỹ, để cho bé cún không có phát sinh những cái bản năng xấu như là giành giật, cướp đồ ăn, cắn mình,
hay là kêu sủa đòi liên tục. Vì mới thấy đồ ăn xíu xiu mà đã kêu rất là to rồi, lại còn cào nữa, là thuộc cái nhóm tính cách mà thường xuyên là kêu sủa đòi, rồi là cướp đồ ăn, giành đồ ăn. Bây giờ thì mới có khoảng 3 tháng tuổi thì chưa có gì, nhưng mà lên khoảng 4 tháng rưỡi, 5 tháng là cái bản năng về phòng vệ và cái bản năng tấn công nó mạnh hơn đó. Khi mà đang ăn mà phập như vậy mà bạn thò cái tay vô là chắc chắn là sẽ xảy ra cái việc mà bé cún vô tình táp qua cái tay của mình. Rồi tiếp tới cái khúc này bé cún ăn xong, mình cho các bạn xem biểu hiện của bé cún này. Bé cún quay về cái trạng thái ngồi chờ và im lặng giống như lúc đầu trước khi mình cho ăn. Đây chính là kết quả của việc nắm bắt đúng hành vi của bé cún thì sẽ giúp cho bạn huấn luyện dễ dàng hơn rất là nhiều. Trước khi đi ngủ thì mình sẽ làm vệ sinh sơ cho bé cún. Mặc dù là bé cún bị viêm tai rồi là dơ, dính nước tiểu, hôi rất là nhiều, nhưng mà ngày đầu tiên cứ làm lơ đi. Và lát nữa sẽ có sấy ấm người lên cho bé cún để đề phòng trường hợp lông của bé cún ẩm ướt, tránh bé cún bị nhiễm lạnh vào buổi đêm. Khúc này là mình thử máy sấy cho bé cún, thấy bé cún co quíu lại, rất là sợ. Vậy nên là sợ cái nào mình sẽ tập cho bé cún cái đó luôn. Chứ nhiều bạn không có để ý cái này, bé cún lớn lên rất là hung dữ, rất là khó có thể sấy sau khi tắm. Đặc biệt là sấy cái phần mặt đó. Sấy xong thì chúng ta có thể cho bé cún về lại chuồng. Đừng có chơi với bé cún, không có một hoạt động nào hết trong cái ngày đầu tiên. Bạn càng thân với bé cún thì nửa đêm các bạn sẽ mất ngủ rất là nhiều. Nên là cứ làm lơ đi, đi chỗ khác, làm lơ. Tới khúc này là tất cả mọi người về phòng đi ngủ, bé cún mới sẽ ở riêng bên ngoài, không ở chung. Các bạn theo dõi tiếp video ngày thứ hai, mình sẽ có lắp một cái camera cho bạn coi cả đêm xem bé cún kêu hay là ngủ nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video vừa rồi của Boss Dog. Bạn cũng có thể xem thêm rất nhiều các video dạy cún khác ở trong kênh YouTube của Boss Dog, hoặc tìm kiếm ở bất cứ nơi đâu với từ khóa Boss Dog cộng với vấn đề mà các bạn gặp phải ở bé cún nhà các bạn. Tất cả các video hướng dẫn chi tiết và hoàn toàn miễn phí. Đừng quên bấm theo dõi và bấm thêm cái chuông để có thể nhận được những thông báo mới nhất về các video dạy cún trong kênh của Boss Dog nha. Tất cả những thông tin khác các bạn có thể tham khảo thêm ở các đường link phía dưới, như là mua hàng, thông tin về nuôi dạy cún, thú y, vân vân. Tất cả ở trong link phía dưới nha. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video lần sau nha.